qua đến giờ mình đã suy nghĩ rất nhiều về chuyện có nên tiếp quản cửa hàng mà hôm trước mình với anh Hải đi xem không. 4 tỷ là một số tiền rất lớn, có khi mình làm cả đời cũng không thể nào mà có được. Bây giờ nhỡ chẳng may vào tay mình, cửa hàng lại làm ăn không thuận lợi, lại phá sản, thì quả thật mình sẽ rất là cảm thấy tiếc nuối. Nếu như nó là một cửa hàng mà quy mô nhỏ hơn thì chắc là mình sẽ mạnh dạn tiếp quản. Nhưng mà đây, cửa hàng này lớn quá. Mình lại còn là bạn gái của anh Hải nữa. Nếu như mình làm không thành công thì anh ấy sẽ rất là thấy xấu hổ với mình. Mình sẽ làm cho anh ấy mất mặt. Nên là thôi, mình nghĩ rồi, vì cả mình mà cũng vì cả anh Hải, chắc là mình sẽ gọi cho anh Hải và bảo anh ấy rằng mình sẽ không tiếp quản cái nhà hàng ấy. Chắc mình sẽ gọi cho anh Hải. Quay thật trên đi, không may được phải đi, sợ nhiều. Thì ra là anh đây. Anh à, Anh đây. hôm nay anh có bận công việc gì nhiều lắm không? Anh cũng có vài việc cần xử lý thôi, anh cũng làm sắp xong rồi. Thế thì tẹo nữa anh xong thì anh vào trong nhà nhé. Em có chuyện muốn nói với anh. Có chuyện gì vậy? Thôi anh cứ vào đây đi, xong rồi em nói trực tiếp. Một lát nữa anh trong việc anh làm luôn. Vâng ạ, thế anh làm việc đi nhé. Chào anh ạ. Vâng, chào anh yêu. Một lát nữa anh Hải vào. Không biết là mình bảo với anh ấy anh sẽ phản ứng thế nào. Anh ấy đang rất muốn mình thay đổi một nghề nghiệp mới. Không biết bà sắp đến không? Mong sau lần này bà buông tha cho mình.
không biết là mình có nên mua lại cái nhà ở đó không. Xong mua là phải mua cả khu bể bơi và khu vui chơi. Thế con Huy à? À, con đang chuẩn bị đi mẹ. À Hải đây, mẹ Dạ. có chuyện này muốn hỏi không? Chuyện gì em? Thế cái chuyện mua lại cái cửa hàng kia ấy thì thương lượng thế nào? Chuyện đấy con cũng đang khó xử, cũng mong muốn mẹ cho một chút lời khuyên đấy. Thì hôm trước thì con có liên hệ với bên nhà hàng đấy thì mua lại nguyên cái cửa hàng bán lẩu ấy còn lớn thôi. Thì họ đồng ý gặp để thương lượng, nhưng mà sau khi gặp thương lượng thì họ lại quyết định là bán cả cái khu bể bơi và khu vui chơi trẻ em nữa. Họ đang muốn bán giá mong muốn là 4 tỷ. Con thấy 4 tỷ nó không phải là giá quá là đắt, nhưng mà vấn đề chính ở đây là cái việc quản lý bể bơi với lại khu vui chơi của trẻ em ấy. Việc quản lý hồ bơi với lại trẻ em rất là phức tạp. Thành ra là con cũng đang phân vân quá. Mẹ thấy cái khu vui chơi cả bể bơi nữa đấy thì nó lại rất là rộng. Thế ý Tiểu San thế nào con? Dạ hôm đấy thì con cũng Tiểu San cũng ra đấy để thương lượng. Tình hình như thế thì con cũng thấy cô ấy cũng đang rất là lưỡng lự và cũng có ý là khuyên con là không nên mua. Thế bây giờ theo mẹ thì mình nên quyết định như thế nào? Mẹ thấy Tiểu San nghĩ vậy cũng đúng đấy. Vì mẹ nghĩ là cũng không nên mua một cái cửa hàng quy mô quá rộng lớn như thế. Hơn nữa là mẹ nghĩ Tiểu San cũng chưa có kinh nghiệm để quản lý một nhà hàng rộng lớn như vậy. Dạ vâng. Mẹ nghĩ hay là mình làm một cái quán bán gì cái đó nó nho nhỏ thôi, phù hợp với Tiểu San. Vâng. Thì mẹ thấy kinh doanh quán ăn này mẹ cũng thấy phức tạp lắm. Dạ vâng. Ban đầu nếu như mà họ đồng ý bán nguyên cái khu bán lẩu thôi thì con cũng sẽ phụ giúp cô ấy. Nhưng mà thêm cả khu vui chơi và bể bơi thì rộng quá. Chắc là con cũng sẽ nghe theo lời mẹ và lời Tiểu San. Mẹ thấy cái mở cái quán hàng ăn đấy mẹ cũng cảm thấy nó không khả thi lắm. Dạ. Thôi giờ để hôm nào mẹ ra mẹ tâm sự với Tiểu San xem là ý cô như thế nào. Dạ vâng ạ. Thì con cũng sẽ suy nghĩ kỹ thêm về chuyện này. Với cái kia thì hôm nào mẹ ra mẹ tâm sự với Tiểu San sau. Dạ vâng. Thế thì hôm nào mẹ rảnh để tâm sự với Tiểu San thêm nhé. Con sẽ suy nghĩ thêm về cái chuyện này. À này, thế cái đất đai nhà mình ngoài kia san ủi như nào rồi con? Bên nhà hàng xóm cũng đang chuẩn bị xong xuôi rồi, nên là ngày mai họ bắt đầu san. San bên nhà hàng xóm xong rồi đến lượt mình. À mà hôm trước con cũng chưa kể với mẹ, bên xã có bảo với con là cái khu đất của mình tương lai gần đây là sẽ có mở một khu công nghiệp mới, và khả năng cao sẽ lấy vào cái khu đất này. Vâng. Thực ra là bây giờ cũng không xây được cái nhà kiên cố như dự định của con, thì con cũng lên trên sở để hỏi rồi, thì đúng là như vậy, cho nên là chắc là không xây được cái nhà kiên cố như lần trước mình tính toán rồi. Thế bây giờ xây dựng cho nó khó khăn thế nhỉ? Dạ, con thấy bảo là cái khu của mình nó bảo sắp tới là xây dựng khu công nghiệp ấy.
Mà thôi trước mắt mình cứ san ủi đi đã. Mà này thế lúc nào con tính đưa tiểu san ra ngoài văn phòng chúng không? Con với cô ấy cũng tính rồi, cũng bảo là trong tuần này sẽ chuyển ra. Bây giờ hiện tại là con cũng sẽ thuê người đến để dỡ cái nhà đấy đi, xong rồi bắt đầu san ủi mặt bằng. Mình cứ giải phóng mặt bằng và đổ đất tôn cao lên cho nó xong rồi mình muốn làm gì nữa thì tính tiếp mẹ ạ. Thôi cái đấy mình tính xong rồi, thôi trước mắt giờ cứ đưa cô tiểu hai mẹ con cô ra đấy ở đi cho nó sạch sẽ. Dạ vâng, con cũng quyết định như thế rồi. Còn trong này thì cứ giải phóng mặt bằng đấy đã, xong đến lúc mình tính tiếp. Dạ vâng. Thế con cố gắng thu xếp cho mẹ con cô ra sớm ngày nào anh ấy đấy. Giờ đang mùa mưa rồi. Dạ vâng. Con mẹ con cô ra đấy ở cho nó thao ráo sạch sẽ. Vâng, vì con cũng đang tìm người để dỡ rồi để chuyển hai mẹ con cô ấy ra luôn. Thôi, mẹ ở nhà nghỉ ngơi đi, con đi làm đây. Con đi làm nhé, đi cẩn thận nhé con nhé. Không biết là xây cho tiểu san nghề gì để cho nó phù hợp với tôi đấy rồi. Làm cái nghề gì cho nó nhàn hơn, đi thu hoạch một tí mà lại dễ quản lý. Không biết chọn nghề gì cho phù hợp với tiểu san nhỉ. Mà thôi, mai mình ra mình tâm sự với tiểu san, mình sẽ chiều theo ý thích của con bé. Cháu ơi, cho cô cốc trà chanh. Kia rồi. Chào cậu. Hôm nay cậu hẹn tôi ra đây, chắc là có tin tốt rồi phải không? Bà cứ bình tĩnh nhá, bà đã gọi nước gì chưa? Tôi gọi rồi. Có việc gì cậu vào luôn vấn đề chính đi. Bà có bảo tôi là tìm hiểu chỗ nhà người yêu cũ của ông Trung ấy. Tôi cũng đã tìm hiểu sau một tuần rồi rồi. Cuối cùng thì cũng có kết quả rồi. Thế nào rồi? Đã tìm thấy hay chưa? Địa chỉ của bà ta thì tôi cũng có cụ thể ở đây rồi. Thì tôi sẽ gửi luôn cho bà. Ok, thế cậu gửi luôn cho tôi đi. Thế bước tiếp theo bà định làm gì? Cậu yên tâm, tôi sẽ không làm gì bà đấy. Để tôi xem mặt bà đấy xem như thế nào mà chồng tôi mê mệt với bà đấy. Rồi tí nữa tôi sẽ gửi địa chỉ cho bà. Nhưng mà xong vụ này thì tôi sẽ không giúp bà một việc gì nữa. Tôi sợ là sau cái vụ này ấy, thì ông Trung sẽ phát hiện. Và tôi sẽ không làm một việc gì phản bội ông Trung nữa. Được thôi, cậu cứ yên tâm. Tôi đã nói là tôi hứa giữ lời. Đây là địa chỉ của bà đấy đây. Tôi cũng có chụp ảnh lại nhà của bà đấy nữa. Nhà bà đấy chỉ ở một xã, ở xã Minh Khang, cách trung tâm thì cũng không xa lắm đâu. Nhà bà ta cũng khá có điều kiện nhỉ. Trước kia tôi thấy chồng tôi bảo nhà bà ta cũng nghèo mà. Trước đấy thì nhà bà ta cũng nghèo, nhưng mà sau đấy thì nhờ có anh con trai, anh cũng đi làm, cũng có tiền cho nên là cũng xây lên được căn nhà đấy. Thế cậu biết con trai bà ta làm gì không? Con trai bà ta bây giờ đang điều hành hai công ty. Một là công ty làm về gỗ, hai là công ty thức ăn chăn nuôi. Thế mới có điều kiện. Được rồi, cậu làm tốt lắm. Đây là số tiền 50 triệu. Tôi đưa trước cho cậu. Sau vụ này tôi sẽ hoàn trả cho cậu 100 triệu.
Cậu yên tâm, tôi đếm đủ rồi. Tôi cũng nhận đủ 50 triệu nhá. Còn xong bà đi gặp bà ta thì tôi sẽ nhận thêm. Mà bà định bao giờ gặp bà ta đấy? Cậu cứ yên tâm, sang tuần tôi sẽ sắp xếp một ngày tôi sẽ đi gặp bà ta. Thế bà định gặp trực tiếp bà ta á? Tôi chưa biết được. Thế bà còn nói là bà là vợ của ông Trung không? Cái đấy tôi chưa biết được, rồi tôi sẽ tính sau. Bà uống nước đi. Tôi thuê cậu tìm hiểu về bà ta, chắc cậu chưa nói với ai chứ? Bà yên tâm, tôi cũng chưa tiết lộ về này với ai. Vậy thời gian này ông Trung ông có nhờ cậu điều tra về bà ta không? Từ lúc tôi báo với ông Trung là bà ta ra nước ngoài thì ông cũng không hỏi han gì nữa, bà cũng Được rồi, xong việc rồi, tôi về trước đây, có gì cậu báo cho tôi biết. chắc khi này bà ấy đi gặp thằng người cu ông Trung luôn. Khả năng bà không làm gì được. Gia đình là những rắc rối đấy nhỉ. Nghĩa là quá khứ rồi quên đi, kệ mà sống. Cứ điều tra thêm làm gì không biết. Là nó mới vào con thêm mà. Ngon này, con gái mình nhìn thấy thèm giỏ gái á. Ta nha, không phải mít thái nha. Ngọt lịm tim luôn.
1 ngày. Bác sĩ hẹn mình là 1 tuần mới có kết quả. Sốt ruột thật đấy. Này của bố đúng không? Vâng, cái đấy của bố. Họ tên cháu là Nguyễn Văn Toàn à? Tên con là Nguyễn Minh Châu ạ. Con là Nguyễn Minh Châu đó. Vâng. Chú ơi, chú nó hỏi là phương pháp này thì là nó có chuẩn chính xác 100% không? Hay là có phương pháp nào mà nó chuẩn hơn không? Hiện tại bây giờ thì cái phương pháp này, xét nghiệm ADN này là gần như là cái này là phương pháp nó tốt nhất rồi, tối ưu rồi. Dạ, vâng. Thì cái độ chính xác rất là cao. Vâng. Không còn phương pháp nào tốt hơn đâu. Nói chung là yên tâm nhé. Vâng. Mà cái này thì trong vòng 1 tuần là sẽ có kết quả chú? Nói chung là chậm nhất là 1 tuần, trong vòng 1 tuần. Dạ, vâng. Mình ước gì 1 tuần chờ đợi này trôi qua thật là nhanh. Dù kết quả có như thế nào thì Minh Châu cũng vẫn sẽ là con gái của mình. Thôi, đi ra ngoài chuẩn bị đi làm đã. Hôm nay cũng hết ngày nghỉ rồi. Vịt ngon, vịt ngon, vịt ngon, vịt ngon. Vịt đây ngon này, một con gai đã thấy thì xin cháo à. Bốc cho nó một ít. Con bốc vít cho em chưa? Đang Bốc để mang xuống cho con nhau. Cho trên máy. Anh bốc cho nó kia nhỉ? Mẹ em làm gì ạ? Đang bảo lấy ít mít xuống cho Trang. Nó thích ăn. Mít nhà mình à mẹ? Mít là mình bắt đầu chín rồi đấy con. Ngọt không ạ? Ngon lắm, con ăn đi này. Nào, 2, 3. Này, con ăn đi. Dạ vâng ạ. Ngon lắm. Tí mẹ xuống chỗ cha à mẹ? Mẹ đi cùng mấy bà bạn đi chơi, mẹ tạt vào con vào xem hai mẹ con đấy nào. Vâng. Lâu lắm chả xuống rồi. Mẹ xách mít xuống nha. Con bốc cho con một ít để mai tí mang lên công ty ăn. Mít này mít đầu mùa ấy mẹ nhỉ? Ngon không con? Châu bùa ngon lắm. Đầu mùa mà ngọt nhỉ? Ngọt lắm. Thịt ta mình nhé, không phải mít Thái đâu. Vâng, cha thích ăn mít lắm mẹ. Tí mẹ xách trong đấy xong làm đi cùng mấy bà bạn. Thích thì thích nhưng mà mang xuống mẹ vẫn phải dặn là cho ăn ít rồi đấy. Dạ vâng. Bây giờ con nhỏ nữa ăn nhiều nóng. Vâng, tí mẹ. Cho vào tủ lạnh ăn ngon lắm nhá. Vâng. Đi mẹ bảo Trang nó cho vào hộp. Tí mẹ xuống mẹ dặn Trang ấy. Ăn đi con. Ngọt thật đấy. Ngon mà. Còn một rổ kia, ba lấy về chia hết cho các con đi để hai ba mẹ ở nhà ăn ít thôi. Để ít rồi mai nó chín mình lại ăn tiếp. Mít này con mà mang lên công ty cho mọi người chắc mọi người thích lắm đấy. Mít đây. này. Để một ít được con. Thôi nhỉ con nhỉ. Vâng. Ba để một ít cho đủ rổ đấy, còn bốc vào kia xong là chia cho con sách nó lên cho các anh ăn. Ngon lắm. Thế mấy giờ bà đi? Chờ mấy bà đón mà đi thôi mà, chuẩn bị xong hết rồi. Này. Ông ở nhà khắc tự cơm nước nha. Đi tối tôi mới về đấy. Mà con dâu nó rủ thì tôi còn ngủ luôn đấy. Chơi với con. Có khả năng phải bảo Trang đẻ thêm đứa nữa đây. Nhớ cháu rồi à? Nhớ rồi. Nhớ lắm ý. Mà tối nào cũng gọi điện đi vô nhưng mà vẫn cứ nhớ. Thôi về vợ chồng bàn bạc nhau để thêm đứa nữa mà lên cún về cho bà nuôi. Đợi Minh Châu lần lớn tí đã mẹ. Rồi từ 1 tuổi là đời thoải mái rồi. Để năm nay 5 con dê tuổi mùi đẹp lắm đấy. Thế à mẹ? Để đi. Để thằng mang Minh Châu về cho bà. Con xách 2 túi này lên công ty đi. Dạ vâng. Cho tôi bạn nó ăn. Vâng, con xin ạ. Thế thì con xin phép bảo mẹ em con đi làm đấy ạ. Mẹ đi chơi vui vẻ nhá. Bà xách một túi này đi. Cái này túi này tôi xách đi cho con dâu tôi. Để gọi vào tí nữa đi còn nhớ, không tí đi quên bảo quên. Hải ơi, Hải ơi. Dạ. Cô à? Cô đi chơi. Cô hôm nay sang nhà cháu có việc gì đây?
Cô hôm nay sang chỗ cháu có việc gì đấy à? Cô sang chỗ cháu có tí việc ạ. Cháu cô nước. Cô xin. Cô nước. Cháu nước. Có chuyện gì cô cứ nói đi ạ. Cô sang định hỏi cháu việc này thì Đấy. lúc trước cháu có hỏi mua cô nhưng cô chưa có ý định bán. Bây giờ con muốn bán thì cháu có lấy cô để cho cô bán cho người khác. Cái mảnh đất chỗ này hả cô? Bây giờ cô muốn bán thì cháu còn nhu cầu mua nữa không? Hiện tại thì cô muốn bán cái ngôi nhà này bao nhiêu tiền ạ? Cô đang muốn bán là 3 tỷ thì cháu biết nào? Cái này thì cháu cũng vẫn có ý định mua nhưng mà việc này nó đến hơi gấp đấy cô. Thì cô cho cháu suy nghĩ xong rồi mai hoặc ngày kia cháu sẽ trả lời lại cô nhé. Bởi vì tự nhiên cô bảo cháu hơi đột xuất cho nên là cháu cũng chưa kịp chuẩn bị và để cháu suy nghĩ thêm. Thì cô cứ nói thế thì cháu cứ suy nghĩ thêm, nếu mà có ý định mua thì bảo cô, mà không bảo thì lấy nữa thì bảo cô bán cho người khác. Dạ vâng. Rất cảm ơn cô đã báo với cháu trước. Cháu sẽ suy nghĩ. Mai cháu sẽ báo lại cô. Cô bán chỗ này là 3 tỷ à? Ý thì cô đang định như thế đó. Thế thì thôi cháu cũng làm việc đấy đi. Cô sang báo với cháu thế, nếu mà cháu xem nếu còn ý định lấy thì 2-3 hôm nữa bảo cô. Không có gì để cô còn đi đường báo thời khác. Dạ vâng ạ, cháu sẽ báo lại cô sớm nhất. Thế thôi, cô nói thế thôi thì cháu xem có gì thì điện thì cô đi qua, cô báo ra thế thôi. Vâng. Có gì thì 1-2-3 nữa cháu trả lời cô. Thế thì cháu làm việc đi, cô xin phép cô về nhá. Vâng, cháu chào cô. Sao tự nhiên cô ấy lại có ý định bán chỗ này nhỉ? Lúc trước mình ra hỏi thuê nhà mình cũng đặt vấn đề luôn là hỏi mua. Lúc đấy thì cô ấy lại bảo là sẽ không bán. Và bây giờ lại muốn bán với giá 3 tỷ. 3 tỷ có vẻ hơi cao. Bây giờ lại bán với giá 3 tỷ. Có vẻ như hơi cao rồi. Mình sẽ phải tính toán thêm mới được. Thôi, mình đi vào chỗ Tiệp San. Không biết cô ấy hẹn mình có việc gì. Trang ơi! Trang! Mẹ đấy nhở? Na! Con chào mẹ! Rồi mẹ mời xuống chơi à? Nhớ quá rồi ơi, mẹ đi đằng xa có mẹ đâu. Cũng bình thường thôi. Vâng, mẹ vào đây đi mẹ. Đây, mẹ thích biết có chuyện đi vào đi phải ăn rất là cả. Mẹ đồng hồ chín ngon lắm. Đấy, mẹ lại bóc sẵn cho con này nữa. Bóc đấy. Em bé, con đây cho em bé ra đây chơi à? Vâng. Chào bà chưa? Chào bà đi. Chào bà chưa? Ơi, Yêu quá. ơi, thưa bà nội hướng chơi đấy. Đi gần kìa. Bà thấy em dạo này lớn chưa? Nhắm thôi. Mẹ ơi, hôm nay mẹ đi đâu đấy ạ? Mẹ đi theo mấy bà bạn đi chơi, xong mẹ tạt vào đây cầm nước cho con vào vâng. chơi với em bé một tí. Vâng, bà nào sướng ba sướng chẳng bảo gì nha. Và đi theo mấy bà bạn đi xuống thành phố chơi. Vâng. Chị với bác ở đây nói chuyện. Đây, cháu xin phép bác cháu đi vào trong. Ngồi đây chơi con. Đang có khách ở trong nhà mà. Đang có khách à? Vâng. Yêu thế. Yêu thế. Hôm nào về Hà Nội nha. Con gửi cắn này nha. Hôm nào cả nhà về Hà Nội chơi nha. Vâng ạ. Hôm nào về bà chơi nhá. Vừa nãy mẹ đang trêu toàn là thôi để thêm đứa nữa để cho Minh Châu với bà chơi.
Mẹ có em bé lên thì con về ở với bà nhá. Mấy đứa con về chơi với bà Hà Nội nha. Vừa mới qua lễ xong nên là mẹ con bận, hơi đông khách nhỏ nên là con chưa về chơi với bà được. Hôm nào rỗi rỗi về nhá. Vâng ạ. Hôm nào rỗi rỗi cho bố Toàn chở con về nhá. Về với bà chơi nhá. Con cân được 7 cân rồi đấy bà. Ôi, thích quá cơ. Nhìn mẹ ơi, mẹ ngồi đây đi, mẹ ngồi đây nghỉ ngơi. Con đi tắt nước. Với em đi chơi nhá. Ui, dạ ơi. Ê, dạ ơi. Dạ ơi, con cúng của bà. Cúng của bà. Chơi. Ở đây. Đây đây, đồ mít ngon quá. Ăn đi con. Ăn thử miếng nào. À đây. Đi đun đi chơi với cô vừa bảo là đi đun thế này. Đi đun á. Kệ nhỉ. Không sao cả nhỉ. Đi đun cũng được. Anh ăn mít không? Đây là mồm cho em rồi nào. Ông nội bóc cho đây. Ôi, ông nội bóc cho đây. ông Hà Nội chủ đáo quá nhỉ. Đây, để mồm cho em. Nào, để mồm cho em. Mồm đầu miệng em nhồng nhớ như cái mắt kìa. Vậy là lớn để cho ăn nhá. Nhá. Sang năm con ăn được rồi đây nhỉ. Tưởng tượng nha, sang năm em ăn còn hơn mẹ đây nhỉ. Hay là cuối tuần về với mẹ đi. Cuối tuần về với bà đón mẹ. Bà Toàn đón. Vâng, thì cũng được nhỉ. Em chung. Nào đi mẹ đây. Đi mẹ đây. Lâu lắm bà không thấy đâu đi bà mà nó làm ngay quá mẹ chơi với cô kia từ nãy rồi. Mẹ con làm tốt việc chơi từ nãy rồi. Vậy thì lần này là em dinh à bà ơi yêu thế. Yeah, 30 tháng 4 đông khách lắm rồi. Dạ vâng ạ, cũng đông mẹ ạ. Tại vì mọi người đi làm đẹp để chuẩn bị đi chơi ấy. Vâng. Để làm đẹp nhiều. Đấy. Nhà mình thì đầy đủ dịch vụ hết nên là mọi người qua đây. Mẹ ơi, bao giờ mẹ về mẹ? Mẹ chiều tối mẹ mới về. Mấy bà kia đi chơi rồi, mẹ bảo mẹ vào đây chơi với con. À vâng. Thế thì hay hôm nay mẹ tiện xuống đây, tí nữa mẹ vào kia con làm đẹp cho mẹ luôn nhá. Gội đầu massage thư giãn, đi đường xa cho nó đỡ mệt. Con bóp đầu cho đỡ đau đầu. Thôi mẹ chơi một tí. Xong là các bà đón mẹ đi, xong nếu chiều còn sớm thì mẹ về. Thôi mẹ, chẳng mấy khi mẹ xuống dưới này. Mẹ thì cũng hay bị đau cổ vai gáy ghê, để tí nữa con bảo nhân viên gội đầu xong massage bóp cổ vai gáy cho mẹ thích lắm. Chị bảo Minh Châu làm cho bà nhá. Minh Châu làm cho bà nhá. Nhưng mà chờ các bà đón. Làm cũng nhanh thôi mà mẹ, khoảng độ 30 phút thôi. Gội đầu một tí cho nó thoải mái. Con vừa mới đi học thêm cả gội đầu dưỡng sinh ấy mẹ. Yeah. Vâng, con mới khai trương thôi nhưng mà kiểu khách quen ở đây ai cũng làm thử thích lắm. Lần sau là họ vẫn cứ book gội đầu dưỡng sinh. Nó đắt hơn một tí nhưng mà làm thứ nhất là thời gian nó lâu hơn. Thứ hai là người ta thư giãn thoải mái ấy, người ta thích làm. Đắt hơn có một tí. Vâng. Mình lấy công làm lãi thôi mẹ. Cứ túc tắc. Vâng. Cứ túc tắc kiếm sướng. Cười yêu ơi. Em ơi. Yêu ơi cười. Em ơi. Em với chị. Khách sắp xong chưa em? Sắp xong rồi ạ chị ạ. Em đang nằm đợi một lát nữa. Thế con bảo em gội đầu cho mẹ nhá. Em ơi em gội cho mẹ chị cái đầu của chị với. Gội đầu dưỡng sinh ấy. Để chị cho em bé ngủ, không có sợ em bé đang ngủ tí em bé hóc nhỉ. Ông ơi bác lên giường con gội đầu cho. Đi mẹ lên giường đi, gội đầu như thế nào đó. Mẹ đi thay bị em nha. Nè, đinh. Con đi vào phòng ở đây bị đá mà. Đi. Con đi nghỉ đi, không tí dậy lại chơi bà. Vâng ạ. Rồi. Đây gội đầu con dâu chu đáo quá cơ. Như thế lần sau mẹ lại xuống. Hai mẹ con ở dưới này cô nhớ nó lắm. Đi cứ nhớ thôi, đêm nào cũng gọi nhiều lắm cứ nhớ. Thế hôm nay mấy bà bạn bảo đi xuôi, bảo gì tôi đi với tôi xuống chơi con dâu tôi, cháu tôi. Thế là các bà ngoan lắm bà. Để cái nó ngoan mẹ nó đỡ vất vả.
Thế ở đây cháu làm ở đây lâu chưa? Cháu làm cũng hơi lâu rồi bà. À, thế hôm nọ bác mới bảo là Trang là chuyển về trên nhà làm cho gần ông bà để có lúc nào bận rộn thì còn hộ ấy. Ừ. Nhưng mà Trang bảo là dưới này đông khách. Nhưng mà bây giờ làm ở dưới này thì cũng nhiều khách quen rồi ấy bà. Bây giờ mà bỏ dưới này về trên đấy làm cũng rất là tiếc. Đấy, vẫn thấy tiếc nhưng mà thôi thì cứ dần dần con lớn thêm tí nữa là bảo lên trên đấy mở cơ sở 2. Vâng. Làm trên đấy. Vâng, cháu thấy mở cơ sở 2 cũng ok mà. Hôm nọ chị cũng có nói chuyện qua với cháu rồi. Đây, hôm nọ bác cũng đi tìm địa điểm cho rồi nhưng mà hai vợ chồng nó cũng ưng lắm. Vâng. Nhưng mà chả biết nha, lại bảo là hoãn lại thì thôi, bảo thế thì chúng nó cứ tự quyết định cho nó thoải mái. Con bé nó buồn ngủ quá là nó ngủ luôn rồi mẹ. Ôi ngủ rồi à? Vâng, con dỗ tí là ngủ rồi, con bảo là kiểu khóc nhạch nhạch đấy là biết ngay là buồn ngủ mà. À. Thế con này được cái nét ngủ ngon. Vâng, giống mẹ. Thế Bên mẹ nhà em rửa mặt với cả đắp mặt nạ collagen cho mẹ chị nhá. Với lại bóp massage cổ vai gáy lâu lâu một tí, tại vì mẹ chị cũng hay bị đau cổ vai gáy ấy. Thế nên là máu nó không lưu thông được lên não ấy, nên nhiều khi mình cũng hay bị đau đầu trở rời là như thế mẹ. có lúc mỏi quá thì bảo ba bóp cho. Vâng. Với cả con thấy mặt mẹ cũng có mấy cái nốt tàn nhang này, cũng có một vài nốt thôi. Mấy nữa mẹ mà rảnh mẹ xuống đây con bắn cho nhá. Con nào rảnh xuống. Vâng. Con Toàn, hôm nào Toàn nó đi xuống với con thì mẹ xuống theo. Vâng. Đấy, sướng mẹ chịu khó xuống đây. Anh Toàn anh ấy xuống đây suốt ngày ấy mà. Nhiều khi nó con đi bảo là thì nó thôi, đi không có bận việc ấy, nhưng mà anh hay xuống đây lắm mẹ. Cứ dỗi phát là nó đi luôn. Vâng, chắc cũng nhớ con đấy. Nhớ con, nhớ vợ nhớ con là được cái nó. Như em cứ như thế là cũng được rồi. Sợ nó không xuống nhưng mẹ lo nó không cứ mãi việc nó quên mình chết. Mẹ hay là mẹ ở đây đi, hôm nay mẹ ở đây với con đi. Không, vừa nãy mẹ cũng bảo ba rồi nhưng mà mẹ về thôi. Mẹ bảo là nếu mà cái Trang nó rủ nhiệt tình thì mẹ ở lại. Ba bảo đi luôn đi. Ba bảo thế. Ở đây chứ. Ở đây hôm nay cho ba ở nhà một mình luôn. Các bà mà ở nhà một mình buồn thôi, mẹ đi về. Tí nữa các bà về mẹ về theo. Hôm nào mẹ Toàn mẹ đi đông không? 3-4 chị em mà. Vâng. Mấy chị em đi như thế vui. Thôi mẹ đi về thôi. Mẹ còn chăn màn, hôm nay nó cũng không được nắng lắm. Về mẹ còn cất. Nếu mà hôm nào dỗi thì mẹ xuống. Không ba ở nhà một mình buồn. Thì hôm nào mẹ dỗi mẹ xuống mẹ phải mang cả vali quần áo theo nhá. Rồi con ở mấy ngày luôn. Được rồi, hôm nào mẹ xuống mẹ ở. Vâng, ở dưới này nó cũng hơi chật hẹp một tí nhưng mà vẫn ở được mẹ. Chả sao, có con có cháu ở đây chật bao nhiêu mẹ cũng ở được. Trên quê mình thì nó rộng rãi ở quen rồi ý. Sợ xuống đây mẹ ở chật mẹ không ở được. Rồi, thế sao? Mấy hôm nữa về mẹ ấy, nếu mà ba không chạy xe các thứ thì mẹ bảo ba ở nhà không mẹ xuống. Vâng ạ. Chứ 1-2 hôm thôi, bảo 4-5 hôm lâu lắm. Vâng. Về còn có ba cơm nước cho ba. Vâng, thì mấy hôm nữa mẹ phải xuống con ở mấy ngày đấy. Lễ xong này anh Toàn ấy cũng phải đi làm rồi mẹ nhỏ. Vâng. Toàn hôm nay đi làm rồi, vừa nãy ba bóc mít cũng xách cho 2 túi xách đi để cho các anh ở công ty ăn. Vâng, mấy hôm lễ anh ấy cũng xuống đây chơi. Mấy hôm. Thế mẹ làm đây gội đầu nhá, con vào trong này con xem khách với cả thỉnh thoảng con ngó Minh Châu luôn. Vâng, đi đi. Bây giờ biết lật biết lẫy rồi, đêm ngủ xoay tròn hết cả giường ấy mẹ. Đấy, cẩn thận đấy. Phải để ý. Con để ý cẩn thận con rơi giường đấy nhá. Vâng ạ. Thế con đi xem khách đi.
Quét chưa? Quay. Đợt này hoa giấy rất nhiều hoa thật. Nắng hơn nha anh. Anh vừa làm xong việc nên là anh vào đây luôn. Nãy em bảo hẹn anh vào đây có việc gì vậy? Vâng, cũng có chút việc muốn nói với anh. Suốt từ hôm qua đến hôm nay em cứ suy nghĩ mãi về cái vấn đề mà có nên mua lại cái cửa hàng quán ăn rồi lại có cả bể bơi đấy không. Thì em cũng suy nghĩ, em cũng tính rồi. Em bảo là bây giờ nếu mà mua lại cái cửa hàng đấy thì em sợ rằng em sẽ không thể nào mà làm tốt và quản lý được, vì em chưa có kinh nghiệm. Nên là chắc là thôi anh ạ. Cái chuyện mà mua lại cái cửa hàng đồ ăn đấy thì thôi anh nhá, anh trả lời người ta đi. Anh cũng suy nghĩ về chuyện này khá là nhiều. Anh cũng tính là sẽ không mua lại nữa, bởi vì cũng sợ em không có kinh nghiệm mà quản lý được hết ấy, mà cũng sợ hơi vất vả, lại sợ quá sức. Nên là tạm thời thì chắc em vẫn quay lại với công việc cũ, em sẽ tiếp tục đi thu hoạch, em đi bán hàng. Không, nếu như bây giờ mình không mua cái chỗ cửa hàng đồ ăn đến nữa thì em cũng suy nghĩ đi, xong rồi nếu như em muốn kinh doanh hay học một cái nghề gì đó thì anh sẽ đầu tư cho em đi học. Chứ đi thu hoạch như này cũng bây giờ mùa hè rồi, nắng nôi vất vả lắm. Nhưng mà em chẳng biết là học nghề gì nữa. Bây giờ kiểu bây giờ cái tuổi của em nó cũng quá rồi ấy, nên là cũng chả biết là công việc gì nó phù hợp cho mình để mình bắt đầu học nữa. Thôi kệ anh ạ. Em thấy làm công việc này cũng tốt mà, cũng đâu đến nỗi mà nặng nhọc lắm đâu. Mình vận động cơ thể còn càng khỏe. Nói thế chứ bây giờ mình cứ dầm mưa dãi nắng vất vả mà. Hay là mở một cửa hàng bán những cái đồ như kiểu vật dụng hàng ngày như kiểu tạp hóa. Cửa hàng tạp hóa à? Nhưng mà em thấy trên mình nhiều cửa hàng tạp hóa lắm. Xong rồi lại có cái Vinmart vừa mới mở hôm trước đấy, bao nhiêu là đồ em mở. Em nghĩ là chẳng sợ, chẳng cạnh tranh được. Mình cũng chẳng có nhiều mối quan hệ. Thế em đi học nghề gì được nhỉ? Khó lắm anh ạ. Giờ mình cũng dở dang như này rồi, chả biết học nghề gì. Em đi học kế toán đi, xong về làm quản lý cửa hàng thức ăn chăn nuôi của anh. Nhưng mà học như thế phải mất mấy năm. Em còn con nhỏ nữa. Khó lắm anh ạ. Nói vậy thôi chứ đâu phải đơn giản. Xa xôi, lại phải đi xuống tít dưới thành phố mới có trường đại học. Xong cũng chả biết bao giờ mới ra trường nữa. Thôi kệ anh ạ. Bây giờ cứ đợi xong rồi chuyển nhà xong đã đi, xong rồi mình tính. Chứ bây giờ cứ tính trước cũng sợ lại cũng như lúc mình tính chuyện mua quán ăn đấy, nó cũng có thành đâu. Nên là cứ để thuận theo sự sắp đặt của Chúa đi.
À, Tiểu San này. Dạ. Lúc nãy trước khi vào đây, Vâng. cái cô chủ nhà, cô cũng nói chuyện với anh và là cô ấy bây giờ để muốn bán cái ngôi nhà mà anh đang thuê để làm văn phòng ấy. Sao lúc trước em nhớ anh kể với em là anh hỏi mua cô không bán mà. Lúc đấy anh cũng hỏi cô ấy là mua đất, nhưng mà cô ấy trả lời lúc đấy là cô ấy chưa muốn bán, nhưng mà cũng cho mình thuê lâu dài. Nhưng bây giờ chắc là nhà cô có việc gì ấy. Vâng. Nhà cô ấy bảo anh là nếu có mua thì ra gặp lại cô ấy. Thế thì em nghĩ là anh mua đi. Vì em thấy cái chỗ đấy nó vừa rộng rãi lại cũng khá là yên tĩnh. Xong nó cũng là văn phòng cố định của mình nữa. Thì anh dùng cái tiền kia để anh mua luôn. Quá hợp lý rồi còn gì nữa. Nhưng mà cô ấy đang lấy cái muốn giá nó cao hơn bình thường một chút, cho nên là anh chắc phải đàm phán lại với cô ấy. Dù gì mình cũng vừa đầu tư sửa sang rất là nhiều tiền vào đấy rồi. Vâng. Thì anh cứ hỏi lại cô ấy xem. Em nghĩ là cô ấy sẽ để lại giá tốt cho mình thôi. Vì anh đã sửa sang lại cái căn nhà đấy khang trang. Với lại cả bình thường em thấy chắc người ta cũng không muốn một ngôi nhà phải qua tay nhiều người đâu, đúng không? Nếu như bây giờ anh không mua thì cô ấy cũng khó mà bán được, bởi vì hợp đồng thuê nhà của anh với cô ấy tận 10 năm mà. Thế thì như thế là cô ấy phá hợp đồng rồi còn gì nữa. Nếu mà cô ấy bán cho người khác ấy. Cô ấy bán cho người khác thì cô phải đền bù cái hợp đồng cho mình. Nhưng để anh cân nhắc đã. Vâng. Nếu như cô ấy muốn bán thì anh sẽ mua, nhưng mà sẽ thương lượng lại giá cả một chút. Dạ vâng. Anh cứ tính toán sau, giá hợp lý là được. Dành cái tiền mà định mua lại cửa hàng lẩu đấy để báo lại cho người ta, xong rồi mình quyết mua. Anh báo sớm đi, tại vì em thấy chị bảo là cũng nên báo sớm cho chị còn bán cho người khác. Để tối về anh sẽ gọi điện. Dạ vâng. Vậy cái ngôi nhà này anh cũng tìm được thợ rồi. Vài hôm nữa là anh sẽ cho người vào đây để dỡ nhà và thu dọn những cái đồ này đi. Dạ vâng. Bây giờ thì lúc nào anh tìm được người thì cứ triển khai thôi. Tại vì đồ của em cũng soạn hết rồi. Mai ngày kia nếu mà em chuyển ra văn phòng thì ở trong này muốn sửa thế nào cũng được mà. Những cái cột bê tông và lưới B40 này mình cũng dỡ thì mình cứ cất đi. Vâng. Như còn cái chuồng gà trước mình làm cái thì chắc anh nghĩ là bỏ đi nhỉ. Vâng, bỏ đi thôi, vì cái đấy nó cũng chỉ là bằng tre bằng gỗ thôi mà. Cái khu bếp này chắc cũng bỏ đi vậy. Giữ lại một vài vật dụng cơ bản. Vâng. Mình bỏ hết đi. Mấy hôm nay cỏ rậm lên rồi, nhưng mà em bảo là thôi, đằng nào mấy hôm nữa cũng dỡ rồi, nên là em chẳng dọn nữa. Đúng rồi, kệ nó, mấy hôm nữa thì san lấp hết. Cây chuối này bị con sâu ăn hết lá rồi anh ạ. Vùng chuối này mấy cũng vương người ấy, chắc là cũng vừa đủ kỳ thu hoạch. Bên kia cũng còn mấy buồng kìa. Vâng. Kể chuyện với mẹ là dỡ nhà nhiều khi mẹ cũng thấy tiếc, nhưng mà mẹ bảo là bây giờ cũng chả để được lâu ấy, cũng mối mọt rồi cũng bao nhiêu năm rồi, ngôi nhà nó cũng xuống cấp rồi. Em thấy cái cột nó vẫn còn chắc lắm. Vách thì hỏng thôi chứ còn cột nó vẫn chắc mà. Ê, kể ra nếu mà họ không cho mình xây, mình giữ lại cái xương nhà rồi mình xây thành tường cũng được anh ạ. Nó kiểu một vẻ đẹp hoài cổ ấy.